Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 146, trong khi Hoắc Vũ Hạo đang ăn mừng thì ở một nơi khác, Quất Tử với cái bụng bầu cũng đang nhớ về nam nhân mà mình yêu. Tiếp theo, mở đầu tập 147, tình tiết sẽ bắt đầu với cảnh tượng Vũ Đồng đang bế quan. Chẳng bao lâu sau, nhờ sự trợ giúp của dược lực thần kỳ, Đường Vũ Đồng đã bứt phá thành công xiềng xích cấp bậc để chính thức trở thành một phong hào đấu la. Hồn hoàn và hồn kỵ thứ 9 cũng được khai mở. Đồng thời, nàng còn lấy danh hiệu là Long Điệp Đấu La, khác với cái tên Đông Điệp Đấu La như trong nguyên tác. Việc thăng cấp không chỉ giúp thể chất và hồn lực của Đường Vũ Đồng tăng trưởng vượt bậc mà còn đưa kỹ năng dung hợp võ hồn của nàng lên một tầm cao mới. Từ hình ảnh một tiểu công chúa luôn cần sự che chở, giờ đây Đường Vũ Đồng đã trở thành phong hào đấu la đầu tiên của thế hệ Đường môn hiện đại. Với chiến lược có thể sánh ngang với các siêu cấp đấu la, nàng chính thức trở thành cộng sự đắc lực, đủ xuất sắc đánh chiến đấu cùng Hoắc Vũ Hạo trong những trận chiến sinh tử sắp tới. Trái ngược với sự thuận lợi của Đường Vũ Đồng, Hoắc Vũ Hạo lại rơi vào một tình cảnh vô cùng ngặt nghèo. Dù sở hữu thiên phú kinh người, anh ấy lại bị kẹt lại ở ngưỡng cửa cấp 89. Quá trình đột phá của Vũ Hạo gặp phải bế tắc, đòi hỏi cậu ta phải có nghị lực phi thường mới có thể vượt qua cửa ải sinh tử này. Tuy nhiên, khi Vũ Đồng đột phá, Từ Tam Thạch lại lên tiếng trêu chọc việc tu vi của Hoắc Vũ Hạo đang bị tụt lại phía sau Đường Vũ Đồng, khiến Vũ Hạo không khỏi cảm thấy hụt hẫng. Thực tế, lúc này Hoắc Vũ Hạo đã đạt đến đỉnh phong hồn đấu la cấp 89, nền tảng hồn lực của anh thâm hậu đến mức hoàn toàn không thua kém gì một phong hào đấu la thông thường. Tuy nhiên, cậu ta mãi vẫn không thể đột phá được cửa ải cuối cùng. Khó khăn này không phải do thiên phú yếu kém, mà chính vì anh đã ngưng tụ hồn nhân thứ nhất quá sớm. Theo quy luật của giới hồn sư, nhân loại khi thăng cấp phong hào đấu la thường chỉ cần ngưng tụ một hồn nhân. Thế nhưng, Hoắc Vũ Hạo đã hoàn thành việc này ngay từ khi còn ở cấp hồn thánh. Điều đó dẫn đến một bài toán nan giải. Để thăng cấp tiếp theo, cậu ta buộc phải ngưng tụ được hồn nhân thứ hai, một rào cản cực lớn vốn chỉ dành cho những bậc cực hạn đấu la. Nỗi thất vọng của Vũ Hạo không phải vì tính hiếu thắng mà bắt nguồn từ khát khao bảo vệ Đường Vũ Đồng. Chứng kiến người yêu đã thăng cấp phong hào đấu la, trong khi bản thân vẫn kẹt lại ở nút thắt, cậu ta lo sợ rằng trong tương lai mình sẽ không đủ sức che chở cho cô như những lần cô gặp nguy hiểm trước đây. Chính sự lo lắng này đã khiến hình tượng của Vũ Hạo trở nên chân thực và tình cảm hơn. Đúng lúc này, Huyền Lão đã lên tiếng nói, điều ta muốn nói với con bây giờ chính là một phương pháp khác để ngưng tụ hồn nhân thứ hai. Nghe vậy, Vũ Hạo khẩn thiết đáp lại, xin Huyền Lão chỉ dạy cho con. Theo lời ông, nhờ vào càn khôn tạo hóa đan, Huyền Lão đã thành công ngưng tụ hồn nhân thứ hai và chính thức thăng cấp cực hạn đấu la. Thấu hiểu khó khăn của Hoắc Vũ Hạo, ông đã đặc biệt truyền thụ lại toàn bộ kinh nghiệm cốt lõi của mình. Trong đó, ông nhấn mạnh về phương pháp đồng vị cộng hưởng, đó là cách thức mà các hồn sư nhân loại thường dùng để nương theo tần suất vận hành của hồn nhân thứ nhất nhằm tạo ra cái thứ hai. Việc thiết lập hồn hạch thứ hai theo phương thức truyền thống tuy gian nan nhưng tương đối an toàn. Những cường giả đỉnh cao như Mục Lão, Long Tiêu Diêu hay Diệp Tịch Thủy đều đi theo con đường này. Tuy nhiên, còn một phương thức khác mang tên âm dương hỗ bổ, giống như cách của thú thần Đế Thiên. Phương pháp này ép hồn hạch thứ hai vận hành ngược chiều với hồn hạch thứ nhất, tạo thành một vòng tuần hoàn độc lập. Một khi thành công, chiến lược của người tu luyện sẽ tăng vọt theo cấp số nhân. Thế nhưng, rủi ro đi kèm là cực kỳ lớn. Thể chất con người vốn khó lòng chịu đựng nổi sự xung đột dữ dội của hai luồng hồn lực trái ngược nhau. Cho đến nay, lịch sử vẫn chưa ghi nhận một tiền lệ thành công nào. Thân thể cường hãn của hồn thú mới là điều kiện tiên quyết để thực hiện điều đó. Sự chỉ điểm của Huyền Lão không chỉ mở ra một hướng đi mới cho Hoắc Vũ Hạo, mà còn là khởi đầu cho một cuộc mạo hiểm đầy rẫy chông gai. Bởi với tính cách của mình, hắn tuyệt đối sẽ không cam tâm chọn con đường tầm thường. Ở một diễn biến khác, các dấu hiệu cho thấy phe địch đang chuẩn bị phát động một cuộc chiến quy mô lớn. Hành động lần này do tiền bối bản thể và tiền bối Thiên Dương chủ trì, mang mật danh Chiến dịch diệt đế. Cảnh tượng này thuật lại việc ba đế quốc thuộc Đấu La Đại Lục Nguyên Thủy nhằm chống lại đợt tấn công mới từ Nhật Nguyệt Đế quốc đã vạch ra kế hoạch ám sát Hoàng đế từ thiên nhiên. Để thâm nhập thành công vào lãnh thổ đối phương, họ đã tìm đến Học viện Sử Lai Khắc để cầu viện. Đội hình tham chiến lần này có thể coi là vô cùng hùng hậu, dẫn đầu bởi bản thể tông, tông chủ Độc Bất Tử và Thiên Dương Đấu La. Lần này, đội quân tấn công quy tụ gần 20 vị phong hào đấu la tham gia. Mục tiêu của họ không gì khác ngoài việc đánh thẳng vào huyết mạch cốt lõi của Nhật Nguyệt Đế quốc. Tuy nhiên, việc xâm nhập vào Minh Đô là một bài toán nan giải, bởi hệ thống hồn đạo khí thăm dò được bố trí dày đặc khắp nơi. Trong hoàn cảnh đó, khả năng tinh thần thăm dò và kỹ năng ẩn thân của Hoắc Vũ Hạo chính là chìa khóa then chốt cho toàn bộ hành động. Vì đại cục, Học viện Sử Lai Khắc đã đồng ý để Vũ Hạo tham gia, đồng thời cử Đường Vũ Đồng đi cùng để hỗ trợ. Lúc này, Đường Vũ Đồng đã chính thức thăng cấp lên hàng phong hào đấu la. Với sức mạnh mới này, kỹ năng dung hợp võ hồn của cả hai giờ đây đã đủ sức đối đầu trực diện với cả các siêu cấp đấu la, giúp chuyến phiêu lưu mạo hiểm này thêm phần chắc chắn. Đáng chú ý, có một bí mật mình muốn nói cho các bạn, cuộc ám sát này cũng chính là mở đầu cho sự kết thúc của một huyền thoại, Độc Bất Tử. Cũng trong trận chiến hoạn lạc này, Hoắc Vũ Hạo cũng lần đầu được hé lộ về đứa con của mình. Và liệu rằng tập tiếp theo 148 sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!